Phía bên trong nó có một lớp nhân phô mai này cả nhà. Review bánh gạo cuộn. Bên ngoài có một lớp rong biển này cả nhà. Phía bên trong nó có một lớp nhân phô mai này cả nhà. Mặn mặn ngọt ngọt giòn tan, khá là ngon đó nha.